Xin chào tất cả các bạn. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn về cái cách mà một con overload, tức là cái con rơ le nhiệt, nó hoạt động để bảo vệ động cơ như thế nào và cái cách đấu của nó như thế nào. Đấy, cách đấu của rơ le nhiệt và converter. Đấy thì thông thường ấy các bạn, thì cái động cơ nhỏ thì nó hay sử dụng là một con converter này đi kèm với cả một con overload, con rơ le nhiệt, thì nó đã đủ để tạo thành một cái cặp là chạy và bảo vệ cho động cơ. Đấy, còn con này thì nó có hai cái converter, là bởi vì một converter nó chạy biến tần này các bạn, và một converter nó sẽ lấy nguồn trực tiếp từ lưới vào các bạn nhé, tức là lấy nguồn trực tiếp không qua biến tần, còn một con nó lấy qua biến tần. Đấy thì bình thường nhá, đây mình đang nói cái động cơ bình thường mà không có biến tần ấy, thì nó sẽ lấy một con này và nó cắm vào đây. Thì bản thân ba cái pha động lực để vào động cơ 3 pha thì nó sẽ được nối với ba cái pha động lực, ba giờ cái chân động lực của con overload như thế này. Đấy, và cái phần điều khiển của nó thì nó sẽ lấy cái chân NC. Đấy các bạn, thường các cái con rơ le nhiệt này nhá, nó sẽ có hai cặp tiếp điểm là NO và NC. Tức là cái NO này là cái tiếp điểm normal close, tức là cái tiếp điểm thường đóng. Thế thì thường đóng có nghĩa là lúc nào nó cũng như cái công tắc đang bật. Đấy, khi mà cái động cơ nó quá dòng, đấy, vì lý do gì đó nó kẹt hay là nó bị hỏng bi chẳng hạn, hay là nó bị quá tải, thì nó sẽ tăng cái dòng lên và dẫn đến nhảy cái con overload này. Và khi nó nhảy như vậy thì chính là nó đã tách cái tiếp điểm NC này ra, tức là nó giống như công tắc tắt. Đấy, khi quá dòng thì nó ngắt cái này ra. Đấy, các bạn tưởng tượng khi nó ngắt ra thì nó sử dụng cái tiếp điểm thường đóng này để nó điều khiển cho cái con A1 của converter này. Đấy thì để đóng cho converter thì nó cần một cái nguồn cấp vào A1 và A2. Đấy, thế thì nó sẽ cấp nguồn qua cái tiếp điểm này các bạn nhé. Một chân nó sẽ cấp thẳng vào, ví dụ L chẳng hạn, một chân nó cấp vào N, thì nó sẽ lấy một chân của converter, nó cắm vào đây, và chân này nó đưa vào cái nguồn chẳng hạn. Thì khi mà cái overload nó nhảy thì cái nguồn này, thì cái dây này nó tách ra, thì đương nhiên là bạn cấp một dây vào converter thì converter nó sẽ không hút. Đấy, còn cái chân NO này thì thông thường người ta hay sử dụng vào cái việc gọi là báo về, tức là báo trạng thái để cho cái PLC, ví dụ như bạn dùng PLC chẳng hạn, hay bạn dùng hệ thống BMS, thì nó sẽ báo cái tiếp điểm này về. Thì ở trên cái hệ thống đó nó sẽ nhận biết được là cái con overload này nó đang nhảy, cái động cơ này đang quá dòng. Đấy, để cho mà chúng ta có thể đến tận nơi và kiểm tra cũng như là sửa chữa nó. Và một cái chú ý đó chính là cái cách đặt đây các bạn nhé. Thì cái cách đặt của cái overload là nó ở cái núm đây, thì thường nó có cái dòng này. Tuy nhiên các bạn phải căn cứ với cái động cơ nhé. Ví dụ như là cái động cơ của mình là 1,5 kW chẳng hạn, thì chúng ta sẽ đặt là dòng nó khoảng độ 3,2 là định mức, thì chúng ta đặt thấp hơn một chút. Ví dụ như là đặt là 2,8 chẳng hạn. Vì thông thường động cơ nó chạy khoảng 7-8% tải thì là tốt. Chúng ta đặt như vậy, nếu mà nó nhảy chúng ta sẽ cho lên định mức. Đấy, thì cái này nó làm việc bằng dòng các bạn nhé, dòng điện. Đấy, khi dòng tăng thì nó sẽ làm nóng cái con thanh ở trong này lên và nó sẽ ngắt. Còn nó sẽ ngắt cái tiếp điểm này, và nó ngắt cái nguồn cấp vào converter. Đấy thì cái overload kết hợp với một con converter thì nó có chức năng là bảo vệ cho cái động cơ không bị hỏng. Đấy, khi quá dòng nó không bị hỏng, bởi vì mình converter thì nó không nhận biết được, nó cứ thế nó đóng nguồn vào thì chạy một thời gian có thể là cái động cơ nó sẽ chết các bạn ạ. Đấy thì cái overload nó cũng đơn giản vậy thôi. Và khi mà nó nhảy nhá các bạn nhá, thì các bạn phải chú ý kiểm tra cái động cơ trước. Nếu mà cái giá trị đặt ở đây nó đúng rồi thì khi mà nó nhảy
thì điều đầu tiên các bạn cần phải sử dụng đồng hồ và kiểm tra cái động cơ xem nó có vấn đề gì không, và kiểm tra cơ khí của động cơ xem có vấn đề gì không, rồi mới reset. Đấy, chứ các bạn mà reset ngay khi mà nó nhảy ấy, thì có thể là sau vài lần reset là cái động cơ nó cũng không thể nào nó chịu được, là nó sẽ chết ngay các bạn nhé. Đấy, thì đây là cái loại mà có một công tắc các bạn nhé. Đấy là loại mà nhỏ, động cơ công suất cỡ nhỏ, cỡ như là 3 kW trở xuống đấy, thì người ta hay sử dụng cái kiểu trực tiếp như này. Đấy, cảm ơn các bạn đã theo dõi video nhé.